Thì đây, cái từ ho trong tiếng Anh, bạn ghi ra nào. Ho. Đấy, từ đấy đấy. Nào, thì cái từ này các bạn hay đọc cough đúng không? Thì bây giờ mình biết rồi. Các bạn thử tưởng tượng đi, nếu thầy phát âm từ này là laugh, cái âm này thầy phát âm, thì bạn đừng phát âm từ này cough nữa. Bạn sẽ thêm cái gì vào? Thì đầu tiên các bạn để ý cái từ cờ đầu này không phát âm là cờ nhá, nó là cough. Đấy, cough. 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 Nào bạn nào làm được thì tự tin bấm vài số 8 lên cho thầy này.